đưa lên, chân lên khoe. À. Có nguyên cái cây còn đẹp nữa đó. Dạ. Nó đưa nguyên cái cây cho mình đó mà. Mọi người lưu ý nha, là nó cay dữ dội chưa cô? Nó là cây bình thường thôi. À. Nó là chỉ thêm 2 muỗng là nó sẽ cay đó. Nhìn cái sốt nó như là một cái sốt thịt vậy đó. Để dành cho nó ăn này sáng nè. Chị biết không, nếu mình là cho nước dừa chị để cũng lâu cũng được lắm, để tủ lạnh nó ngon lắm, ngăn mát không? Để được không? Được, ngăn mát ngon. Gấp dừa lên. Rồi. Sáng nay đi mua vàng và đá quý mà chưa ai bán, không có mua được. Ghê quá. Hi, xin chào cả nhà. Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đến với PM Food Travel. Hiện tại thì Phú đang đứng ở đường Nguyễn Duy Dương, quận 5. Đây là bên hông chợ An Đông, một chợ bán vàng bạc đá quý. Và trở lại món ăn ngày hôm nay thì ngày hôm nay chúng ta sẽ đi ăn hai món. Nói hai nhưng mà thực ra nó là một, tại vì chúng ta sẽ ăn hai kiểu khác nhau. Thường thì buổi sáng nếu mà không có thời gian để ăn những món nước thì những cái món mà như bánh mì, khoai lang này nọ là những cái món mà để chúng ta ăn sáng lẹ nhất. Thì chúng ta sẽ đến cái món thường trực của chúng ta là món xôi. Ở đây bây giờ mời cả nhà chúng ta sẽ đến địa chỉ đầu tiên là 64 Nguyễn Duy Dương để thưởng thức món xôi cây Hai Cô đã bán rất là lâu đời ở đây rồi. Đừng quên ủng hộ kênh bằng cách like, share cũng như là ấn nút subscribe. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. Rồi, xin giới thiệu với cả nhà, đây là cô Hương, hay còn gọi là cô Hương An Đông như cô ghi trên bảng. Xôi cây Hai cô Hương An Đông. Cô Hương ơi, hiện nay là con thấy là mình bán từ 6 giờ sáng đến 10 giờ sáng đúng không cô? Đúng rồi. Các ngày là mình vẫn bán bình thường đúng không cô? Các ngày bán bình thường. Dạ. Cái ngày chủ nhật là nghỉ thôi. Dạ, chủ nhật là nghỉ nha cả nhà. Số điện thoại này là để mua số lượng lớn đúng không cô? Dạ. Đúng rồi. Ai muốn mua nhiều hồi người ta muốn đặt trước á, người ta alo mình đó. Dạ. Tại nhiều hồi người ta lại trễ người ta hết. Đây là xôi nó theo kiểu người Hoa nha cả nhà. Đó. Cô bán là rất là lâu đời rồi, như là từ thời mẹ của cô đúng không cô? Đúng rồi. Con nhớ không lầm, mình như là không phải hồi đầu không phải tên là xôi cây Hai Cô mà là xôi cô Hai đúng không cô? Cô hai. Mà nhiều người tới mua thì thấy có Hai Cô ở đây đứng bán nên mọi người gọi là xôi cây Hai Cô luôn. Cái đặc trưng ở đây chính là cái nước sốt này cả nhà, xôi cây. Và đa phần là các gia vị là cô đều tự làm. Mọi người có thể thấy là những cái gia vị nó rất là đặc biệt, như là cái đậu phộng được nhuyễn nhừ luôn, gần như là nó nhuyễn nhừ luôn á. Đó, mỡ hành nè, đây là pate đúng không? Đúng rồi, cái này pate tự làm. Hình như chả bên sau là chả quế hả cô? Chả quế em. Chả quế. Một cái phần cô đang bán này là bao nhiêu? 20.000 em. 20.000. Hiện nay là mình bán có bao nhiêu mức giá cô Hương? 15-20 giờ nhiều người ta ăn không đủ á. Dạ. Người ta sẽ kêu 25-30. Dạ, cái hộp là bao nhiêu cô? Cũng một giá luôn. Hộp với lá cũng một giá, nhưng mà có cái người là có người thích lá, có người thích hộp. Dạ, nhưng mà nên ăn lá nha cả nhà. Xôi chúng ta nên ăn lá chuối thì nó sẽ thơm hơn và nó giữ nóng. Đó, bây giờ trước khi mình order cả nhà cùng nhìn lại ha. Và tất cả là 6 nguyên liệu ở trên bàn cô bày ra như vậy. Từ mỡ hành, nước sốt cay. Nước sốt này con thấy là có thịt không vậy cô? Không, có tết mỡ với cái hành tím và tỏi thôi. Dạ. Đó. Sa tế rồi. Pate, chà bông, ngay cả cái chà bông này là mình phải đánh nhuyễn luôn. Đánh nhuyễn luôn đúng không?
cái sợi nhìn nó bong bong như cái sợi tơ vậy đó cả nhà. Đó. Rồi, chung là bùa làm xôi liên tục để bán đến cả nhà. Thường á như là có lúc là 9 giờ, 9 mấy là hết rồi chứ không tới 10 giờ đâu cả nhà ơi. Xôi của cô là tính ra nếu mà ai xem ngay từ đầu kênh luôn đó là cũng có biết hồi trước Phú có từng quay cô cách đây 2 năm rồi. Đó, những bên đây là nồi xôi nóng hổi nè, luôn được múc ra để trên lá chuối, nhìn bốc khói thơm, đứng đó bụng quá trời quá đất luôn. Rồi, cái phần này là cô làm con phần 20 đúng không? Đúng rồi. Dạ. Đó, mỡ hành thông tới nước tương. Cái pate nha cả nhà. Nhìn giống sốt thịt bằm hả cô? Nó xị xệ giống vậy. Đó, sốt cay. Ví dụ mà ăn cay nhiều thì là mình nói là cô sẽ múc nhiều hơn. Sẽ múc nhiều hơn rồi chị sẽ không để nước tương, sợ nó mặn. À. Rồi, gói thứ hai. Mọi người lưu ý nha. Ví dụ cái phần bỏ bình thường của cô là nó cay dữ dội chưa cô? Nó là cây bình thường thôi. À. Còn nếu mà cây nhiều quá là chị thêm 2 muỗng là nó sẽ cay lắm. Như sa tế vậy cả nhà. Nói chung là một cái sa tế luôn á em. Cô nấu theo một kiểu rất là đặc biệt. Nhìn cái sốt nó như là một cái sốt thịt vậy đó. Ok. Gì vậy? Hửi. Rồi tụi mình xin mời cả nhà chúng ta cùng thưởng thức món xôi cay hay cô này nha. Bây giờ mở ra, trời cái mùi lá chuối với cái mùi xôi nó thơm nghe nè. Mở ra sao ta? Coi chừng rớt. Mình mở ngược hết à? Không mà đúng rồi. Rồi. Sau khi mà mở ra chắc là mọi người không hình dung cái phần xôi nó sẽ bớt đi cái độ hấp dẫn đúng không? Nhưng mà mình có một cái phần lẻ hồi nãy mình vừa gọi để mà cho mọi người nhìn đầy đủ cho nó dễ. 20.000 đó, nhìn hấp dẫn không? Đậu phộng nhuyễn nhuyễn, chà bông nè. Thực ra thì nó cũng gọi là xôi mặn thôi, nhưng mà với cái kiểu làm của cô thì theo kiểu công thức người xưa truyền lại. Pate sốt nhìn nó khác hẳn so với các loại xôi mặn chúng ta thấy ha. Ăn thôi. Một cái muỗng đầy đủ. Sao đây nè? Không biết mọi người ăn chứ Phú thích ăn những cái xôi mà cái đậu phộng nó nhuyễn như nè, ăn nó sẽ dễ ăn, nó thơm, nó quyện vô cái xôi á. Rồi lớp chà bông. Ai thích ăn cay thì chan vô nha. Nói chung là nói là xôi cay nhưng mà không phải tới mức gọi là cho mấy bạn mà đô cay mạnh quá thì nhiều khi sợ ăn cũng vẫn chưa đủ. Hiện tại là nó đang the thôi, the tê đầu lưỡi thôi, chứ không phải là cay mà cay xè đâu nha mọi người, nó lo quá. Ăn gì phải đúng bài thôi nha. Lá chuối á. Lá chuối. Nói chung là ngày hôm nay chúng ta sẽ đi ăn hai loại xôi này và với cái cách hình thức á, nó sẽ gợi nhớ chúng ta cái thuở xưa ăn xôi. Tóp mỡ rồi. Cái tóp mỡ á nó sẽ sật một tí xíu. Đó. Rồi. Mình không quay được cái này ở nhà chứ là cô ở dưới là cô có mấy cái miếng chảo quế bự tảng á, như miếng da heo bự vậy đó. Thơm. Nói chung là xôi này
Cô vừa chan nước tương rồi rưới pate, không quá mặn đâu. Đó. Điểm nhấn của món này chính là cái cay nha. Cho cay à. Nhìn thì giống xôi mặn nhưng nó vẫn sẽ có mang một số thứ đặc trưng khác với cái xôi mặn mà chúng ta ăn. Nãy giờ mình quên nói cái đặc trưng này nữa là một là pate, như sốt thịt vậy đó. Y chang ăn như là giống như là cái thịt bằm nó mềm mịn luôn á cả nhà, ăn rất là thơm và trong đó có tiêu nên là cái vị ở đây là cay cay nồng nồng. Đây, hiện tại thì bây giờ tụi mình đang ở cầu Lê Văn Sĩ. Chúng ta sẽ đến với món xôi thứ hai. Ngày hôm nay là coi như là nạp tinh bột. Địa điểm này nằm kế bên chợ Nguyễn Văn Trỗi luôn nha cả nhà ơi. Đây, hiện nay chợ Nguyễn Văn Trỗi vẫn chưa hoạt động lại. Mới mở ra, bắt đầu cắt cho mấy cái rau rồi đó. Đây, chúng mình sẽ quay vô đây. Là cô Phúc. Nắng quá. Nắng quá. Rồi, tới rồi, sáng rồi. Trên nếp than cô Thúy. Đó rồi cả nhà ơi, nếu mà ai đã ở quanh khu vực chợ Nguyễn Văn Trỗi này thì chắc là ít nhiều cũng đã thưởng thức xôi nếp than cô Thúy rồi đúng không cả nhà? Cái điều đặc biệt ở đây là thường chúng ta ăn xôi, một là buổi sáng, hai là buổi chiều, nhưng mà cô Thúy lại bán xôi vào cái giờ buổi trưa, 12 giờ rưỡi trưa bán cho tới 6 giờ tối. Giá thì mọi người có thể thấy là gói là 10.000, hộp là 15.000. Bây giờ chúng ta sẽ qua sau xem cái mùa dịch có thay đổi gì không, để thưởng thức cái xôi nếp than này nha. Địa chỉ là 209/24, mọi người cứ quẹo vô là đi tới đây hỏi xôi nếp than cô Thúy ai cũng biết hết. Đây là cô Thúy nè, cái quầy xôi của cô nhỏ nhỏ xinh xinh nhìn rất là dễ thương. Đó, thì những cái nguyên liệu mà cô để ở trong là có nước cốt dừa nè, đậu xanh nè, và dừa bào nè. Đó, anh đang bào là bào những cái dừa khô bên kia. Đấy. Đây là nguyên cái nồi xôi nếp than thì cô đã bọc lại rồi, không có thể thấy được cái phần nhiều xôi đó. Cái điều đặc biệt ở đây là bây giờ ít mà mọi người thấy là kiếm mà chúng ta ăn xôi là thiếu cái lớp bánh tráng này nè, bọc cái xôi ở ngoài nè, ăn cuộn nó lại mà mình bóp lại ăn rất là đã. Rồi bây giờ order ăn. Đây, cái phần này cô đang gói là 10.000 hả cô? 10.000 cơ. Đó. Này là phần 10 nè. Đậu xanh phết lên nè, mỡ hành nè, đường nè, muối mè thôi đúng không cô? Hay là mè có chút xíu muối còn đây là phần nước cốt dừa nè. Cốt dừa nè. Này là dừa nạo. Mấy này cô chuẩn bị từ mấy giờ? Cốt dừa xôi. Từ nước cốt thì chuẩn bị trễ lắm, 10 giờ chuẩn bị, còn đậu chuẩn bị 8 giờ. Dạ. Hành cũng chuẩn bị 8 giờ luôn. Rồi, tiếp nữa nè. Phần nào ký ức tuổi thơ cho mọi người. Giờ hiếm ai mà có cái lớp bánh tráng bán gì lắm nè. Cái này có khó mua không cô? Cái bánh tráng. Bánh tráng này phải đặt rồi, nó làm bằng cái bột khoai mì sống mình, nó củ khoai mì mình á. Nó lóng cái bột đó là. Ở đây cô có bán qua app nữa không đúng không cô? App Shopee Now á. Foodie nè, Now nè. Mình bấm là xôi nếp than cô Thúy hả? Đúng rồi. Xôi nếp than cô Thúy nha cả nhà. Buổi trưa ai thèm xôi thì bấm qua app đặt mua của cô nha. Thường là xôi bán buổi sáng, buổi chiều cô bán ngay từ buổi trưa. 2 giờ rưỡi cô bán hàng buổi chiều. Củ Chi Tây Ninh cái lò này trên đó mới có cái khoai mì sống đó đó. Nó xay ra nó lóng cái bột nó tráng cái bánh này. Giờ con mới biết á. Con cứ tưởng là cái này cũng làm dạng như cái bánh men, Không, chứ cái bánh ống á cô. Chứ không phải như bột bánh ống, bột thông thường nó không phải bột. 8 gói 4 không hành. 4 không hành. Gói 15 hả cô? Gói 15 rồi đó. 15 thì
Nó nhiều xôi nhiều hơn xôi chút. hơn một chút. Hộp là có bánh không cô? Hộp không có bánh, còn hộp là ăn gói thì có bánh, hộp thì không có bánh. Hộp nên đựng vào hộp nó có bánh. Vậy phải ăn gói nha cả nhà. Xôi này ăn gói mới ngon, ăn hộp không có ngon bằng đâu. Vì con biết con gói vậy chứ để khoảng 15-20 phút xôi nó mới ngon, nó thấm. Dạ nó thấm vô. Cho nó đậm đà chứ ăn liền cũng chưa được ngon. Dạ đúng rồi. Đó là cái điều đặc biệt của cái món xôi gói. Thật ra là khách đừng có sợ là nóng hay nguội, nó càng nguội nó cũng càng ngon à. Đậm đà đến ta về ta để tủ lạnh ngăn mát ăn rất ngon đó. Dạ. Dạ, biết không mình để có cốt nó ngon. Cái cốm nè, nó là chút nữa nè. Để thằng con trai đâu, con trai. Cái thằng đó bây giờ nó bán ở trên Biên Hòa chị thằng cháu. Cháu á, nó bán trên Biên Hòa. Để mấy cam đó phụ. Nó bán ở trên cũng lâu rồi, nó bán cũng đắt lắm trên đó. Một nó. Ok cả nhà ơi, như cả nhà có thể thấy là đang là trong chợ Nguyễn Văn Chỗi, đang rất là điều hiu. Hiện tại là chưa có bán gì lại hết, chỉ có lác đác một số cửa hàng quán thôi. Rồi đây là cái phần xôi nếp than 15.000. Mình để nguyên cái vậy để cho mọi người hình dung được ha. Đó, từng cái hạt nếp than tím tím, đen đen. Rồi dừa khô trên, mỡ hành, trời cái mùi nó phảng phất và nó vẫn còn ấm nóng nè. Bây giờ mình sẽ cuộn lại mình ăn luôn, mình đã thấy hết ở trong rồi ha. Một lát hồi mình sẽ ăn theo kiểu cắt làm đôi. Ủa cuộn sao cô, cuộn sao quên. Một lớp vậy đi, cái dày đó, xong rồi cô bóp lại vậy, đè vô đó, cái buộc sợi dây thun vô rồi đem về luôn. xong rồi thường là để về luôn rồi chúng ta đẩy lên chúng ta ăn thôi. Thôi bây giờ mình cầm lên luôn. Không ngồi cả nhà nha. Ngọc Dung trời, ký ức tuổi thơ ùa về. Phải nói là mấy chục năm rồi chưa ăn lại cái kiểu này. Mình nhớ hồi nhỏ là không có nước cốt dừa Phú ăn á, nhưng mà ở đây cô thì có lớp nước cốt dừa nữa, nó tăng thêm cái độ béo. Và khi cắn vô chúng cái nhân giữa, cái mỡ hành, cái đậu xanh nó hòa quyện, rồi cộng thêm cái nước cốt dừa nữa, nó úa cái nước ra, rồi nó hòa tạo ra một cái vị không biết miêu tả sao, béo, thơm, bùi. Thật sự là một món cứu đói rất là hiệu quả luôn. Ngon quá. Này chừng mấy táp là hết. Ngày tại mình đang ăn dính dính á. Cứ ăn đúng chắc 3 táp rưỡi. Rồi mình ăn xong cái này, mình sẽ kia thêm một phần nữa mình cắt đôi ra, ăn nửa cái cắt đôi để mình hình dung cái mặt trong. Rồi đây đó, thì cái món này ăn có 3 kiểu ăn hộp, ăn cuốn, và cái kiểu thứ ba này là chúng ta có thể cắt đôi ra. Phú đã nhờ cô cắt đôi đó, nhỏ nhỏ xinh xinh. Rồi và cái nãy mà Phú quên chia sẻ đó là cái về ngày nghỉ của cô, thì là nếu mà mọi người search ở trên app không thấy, tức là ngày hôm đó cô không bán. 12 giờ rưỡi cô mới bắt đầu bán nha. Và sau khi ăn xong thì có một điều thú vị, đó là có cái giấy ở đây chúng ta có thể chùi tay đỡ nếu mà không có dính nước cốt dừa, còn nếu mà dính thì buộc phải đi rửa rồi, tại vì nó rít lắm. Rồi cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ ha. Đối với hai món xôi ngày hôm nay thì ai thuộc đạo xôi nào thì hãy bình luận ở phía dưới và cho tụi mình biết cảm giác, cũng như là ai đã từng ăn hai loại xôi hay là ở chỗ đó như thế nào, cũng chia sẻ cảm nghĩ cho mình luôn. Với cái món xôi này thì Phú thuộc đạo về xôi ngọt nha. Xôi này mang hương vị kiểu xưa, kiểu ký ức cũ, rất là ngon. Đó, bao gồm nhiều vị giác mà nó không quá ngọt. Rồi, xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp. Đừng quên, một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp.